Kính chào quý vị cùng các bạn đến với chương trình Khoa học và chúng ta. Chủ đề của ngày hôm nay, hệ thống định vị toàn cầu phần 2. Xin kính mời quý vị cùng các anh chị em theo dõi. Kính thưa quý vị, trong phần 1 của chương trình, chúng ta đã chấm dứt bằng cái kết luận là một hệ thống định vị phải dùng tối thiểu là 4 vệ tinh. Thì ở trong cái phần 1 này, nó có rất là nhiều vấn đề chi tiết mà nếu mà quý vị chưa theo dõi thì chúng tôi xin mời quý vị bấm vào cái nút ở trên này, cái đường link ở trên này để theo dõi. Thì trong cái phần 1, chúng tôi đã đi đến một cái kết luận là chúng ta có một cái hệ phương trình, 4 phương trình và 4 ẩn số. Thì cho phép tôi đi vào chi tiết một chút xíu. Thì ở đây X lớn, Y lớn và Z lớn nó là cái tọa độ của một cái máy nhận. Máy nhận là cái smartphone, là cái xe hơi, là những cái gì ở trên mặt đất hoặc là cái máy bay. Thì cái X nhỏ, Y nhỏ và Z nhỏ là vị trí của các vệ tinh. Thì vị trí của các vệ tinh này nó phải cực kỳ chính xác và nó được cung cấp bởi những cái radar ở trên mặt đất. C chúng ta coi là vận tốc của ánh sáng, nhưng mà đây nó chính là cái vận tốc truyền của cái tín hiệu mà chúng ta đơn giản hóa là vận tốc của ánh sáng. Nhưng mà thưa quý vị, cái vận tốc truyền này nó sẽ thay đổi chứ không phải là một cái hằng số, bởi vì nó sẽ còn tùy thuộc vào rất nhiều cái vấn đề, chẳng hạn như cây cối, như là không khí, vấn đề như là đại khái như cái vị trí ở mặt đất. Thì vấn đề này chúng ta sẽ nói trong ngày hôm nay. T0 đó, nó là cái thời gian, cái thời điểm mà các vệ tinh nó truyền, thì T0 nó phải hoàn toàn đồng bộ trên 4 vệ tinh. Mà để làm được chuyện này thì chúng ta phải nhờ vào cái lý thuyết của Einstein, của nhà bác học Albert Einstein. Và sau cùng là DT. DT là sai số giữa những cái máy nhận và những các vệ tinh. Thì chúng ta có 4 vệ tinh thì chúng ta có 4 cái DT khác nhau. Chúng ta có 10 vệ tinh thì chúng ta 10 cái DT khác nhau. Thì chúng ta sẽ lấy cái trung bình. Thì tất cả những cái điều này chúng ta sẽ khai triển ở trong cái phần 2. Ở trong phần 2 này chúng ta sẽ nói về cái sự chính xác của một cái hệ thống định vị. Chúng ta sẽ nói về cái sự nhiễu sóng, cách giải quyết. Chúng ta sẽ nói về những vấn đề khoa học cơ bản. Và đặc biệt chúng tôi xin giới thiệu với quý vị một phần hấp dẫn là chúng ta sẽ dùng cái smartphone của chúng ta để chúng ta sử dụng những cái ứng dụng để kiểm tra những cái điều mà chúng tôi đã trình bày của quý vị. Thưa quý vị, chắc mọi người cũng biết là hệ thống định vị toàn cầu, nói theo tiếng Mỹ là GPS, nó đã có từ năm 1973. Nhưng mà kể từ ngày đó đến giờ đó, thì chúng ta có nhiều hệ thống khác. Chúng ta có thể kể đến Galileo của Âu Châu, GLONASS của Nga, Beidou của Trung Quốc, ERSS của Ấn Độ và QZSS của Nhật Bản. Thì tất cả những cái hệ thống này nó được gom chung vào và nó gọi với cái tên là GNSS, Global Navigation Satellite System. Thì thưa quý vị, cho dù là hệ thống nào đi chăng nữa, cái điều quan trọng nhất nó phải là sự chính xác. Thì cái chữ chính xác này nó được đánh giá bằng một cái thông số nó tên là DOP. Nếu mà dịch sang tiếng Việt Nam nó rất là vô duyên. Đó là cái độ loãng của sự chính xác. Thì cái độ loãng này nó được đánh giá bằng nhiều cái thông số mà ở đây tôi chỉ trích ra 3 cái thông số thôi. Thứ nhất là thông số vị trí 3D là PDOP, là chữ P là position. Thứ hai là thông số ngang là những cái gì chiều ngang. Chữ H ở đây là horizontal, và thông số dọc là chiều cao, là độ cao đối với một người thí dụ ở trên núi hoặc là máy bay. Chữ V ở đây nghĩa là vertical. Thì để đánh giá những cái thông số này thì người ta dùng một cái thang điểm nó đi từ 0 cho tới 20. Thì ở đây tôi chỉ viết ra từ 0 cho đến 5. Từ 0 cho đến 1 đó là một độ chính xác lý tưởng, kể như là hoàn toàn không có sai số. Từ 1 đến 2 là xuất sắc, từ 2 đến 5 là tốt. Và nếu mà càng tăng thêm thì cái độ chính xác nó càng giảm đi. Thì quý vị có thể vào cái trang Wikipedia để tìm hiểu về cái độ loãng hay là DOP. Kính thưa quý vị, như theo những cái bảng này thì cái độ chính xác nó tùy thuộc vào số lượng và vị trí của các vệ tinh GPS.
Thì chúng tôi xin mời quý vị theo dõi một vài cái hình ảnh để chúng ta cụ thể hóa. Ở đây chúng ta có 7 vệ tinh. Chúng ta đã nói là nếu mà có 4 phương trình, 4 ẩn số thì chúng ta là cái điều kiện tối thiểu. Nhưng mà nếu mà chúng ta có 7 vệ tinh, nghĩa là chúng ta có tới 7 phương trình nhưng mà tới 4 ẩn số, là chúng ta có nhiều chọn lựa hơn thì tín hiệu nó sẽ tốt hơn. Thì ở đây chúng ta thấy 7 cái vệ tinh này nó phân bố đều trên bầu trời, trên cái quỹ đạo của nó. Nhưng mà trong trường hợp này ngược lại, cũng là 7 vệ tinh nhưng mà nó phân bố không có đều, nó túm tụm lại với nhau thì tín hiệu này sẽ xấu đi so với cái tín hiệu trước. Thì một trường hợp mà tín hiệu cũng xấu, đó là cũng có 7 vệ tinh phân bố đều nhưng mà nó bị cản bởi nhiều thứ, bởi núi, bởi cây, bởi nhà. Thì trong trường hợp này tín hiệu nó sẽ xấu bớt đi. Thì cái chuyện này gọi là sự nhiễu sóng và chúng ta sẽ trở lại cái vấn đề này một chút xíu nữa. Một trường hợp khác đó là cái trường hợp mà những vệ tinh cũng được phân bố và theo chúng ta đã biết đó, thì mỗi vệ tinh đó, nó có một cái vòng tròn định vị. Thì ở đây á, thì chúng ta thấy có cái điểm tròn ở đây. Cái điểm tròn này á, đó là cái điểm chung của 4 vòng tròn định vị. Thì trong trường hợp này tín hiệu rất là tốt. Nhưng mà ngược lại cũng 4 cái vệ tinh này nhưng mà cái cách xếp đặt của nó hơi khác chút xíu. Thì cái điểm chung của 4 cái vệ tinh GPS này đó là cái hình chữ nhật này. Thì cái hình chữ nhật này nó lớn hơn hình tròn này nãy. Thì có nghĩa là cái tín hiệu này sẽ xấu hơn. Kính thưa quý vị, bây giờ chúng ta bước sang cái phần hấp dẫn của chủ đề ngày hôm nay. Chúng tôi xin mời quý vị tải về, dùng smartphone tải về cái ứng dụng nó gọi là GPS Plan. Cái này là trên App Store bởi vì tôi xài iPhone. Quý vị xài trên Android tôi nghĩ là cũng sẽ có mà thôi. Thì sau khi chúng ta tải về và chúng ta mở lên thì chúng ta sẽ có một cái màn hình như thế này. Thì màn hình này có ngày giờ và có cái tọa độ của chúng ta. Thì tôi mời quý vị trước hết đó, quý vị lên cái nút setting ở trên này, là bánh xe răng cưa ở trên này để chúng ta chọn lựa. Chúng ta chọn cái gì? Ở đây có nhiều thông số nhưng mà quan trọng nhất là đây. Thì quý vị thấy ở đây á, chúng ta có 3 cái hệ thống GLONASS của Nga, Galileo của Âu Châu và QZS của Nhật. Cộng thêm cái hệ thống mặc định đó là GPS của Mỹ. Thì ở đây tôi chỉ lựa có Galileo mà thôi, nghĩa là tôi chỉ lựa 2 hệ thống thôi. Bởi vì nếu mà 4 hệ thống thì chúng ta rất là rối mắt. Thì sau khi lựa xong thì chúng ta bấm vào cái nút Back ở đây. Và sau đó chúng ta bấm vào Done để chúng ta chấp nhận. Thì sau khi chấp nhận thì chúng ta sẽ có cái kết quả như thế này. Quý vị thấy ở trên màn hình thì có một hình tròn và trên đó có những cái vệ tinh. Thì điều đó có nghĩa là ở cái thời điểm mà chúng ta xem nó có bao nhiêu vệ tinh, chúng ta sẽ biết được bao nhiêu vệ tinh ở trên đầu của chúng ta. Chúng ta có ở đây là chúng ta có 8 cái GPS màu xanh lá cây và 5 cái Galileo màu vàng, là tổng cộng 13 cái. Thì quý vị thấy ở dưới ở đây có cái nút màu tròn. Thì chúng ta có thể di chuyển cái nút tròn để chúng ta biết là chúng ta thay đổi giờ. Thì bên tay phải của quý vị cũng là cái hình ảnh của các vệ tinh nhưng mà của ngày mùng 3 tháng 8, cái bên trái là ngày mùng 2 tháng 8 thì quý vị thấy là cái số lượng vệ tinh thay đổi. Mà trong lúc đó quý vị có thể dùng cái smartphone, quý vị quay tới quay lui, quý vị sẽ thấy là vị trí của vệ tinh nó sẽ thay đổi. Thì sau đó tôi mời quý vị lấy ngón tay quẹt cái màn hình nó sang bên trái thì chúng ta sẽ có một cái kết quả như thế này. Thì ở đây nó là nó cho ta biết được là số vệ tinh theo thời gian trong ngày. Thì thời gian nó là hoành độ, nó đi từ 23 giờ ngày hôm nay đến 23 giờ ngày hôm sau. Thì còn tung độ là số vệ tinh. Thì ở đây quý vị thấy là chúng ta cũng có một cái hình tròn ở dưới để chúng ta di chuyển, để chúng ta đến một cái giờ mà chúng ta muốn. Thì nếu mà căn cứ vào cái hình ở trên này, màu xanh là GPS, màu vàng là Galileo, thì chúng ta thấy ở cái thời điểm này, thời điểm mà tôi đánh màu trắng này, cái mũi tên màu trắng, là cái thời điểm đó nó có nhiều vệ tinh nhất. Thì tôi lấy cái nút tròn này, tôi thay đổi, tôi di chuyển tới đây, thì chúng ta thấy là cái số vệ tinh nó thay đổi. Bây giờ chúng ta có 9 vệ tinh GPS và 8 vệ tinh Galileo là 17 vệ tinh. Và cái thời điểm đó là khoảng chừng 14 giờ.
Thì bây giờ quý vị lại quẹt sang bên trái để chúng ta đếm được cái màn hình này. Cái màn hình này nó sẽ cho chúng ta biết được những cái thông số về cái độ chính xác của GPS, là thông số DOP mà chúng tôi đã trình bày hồi nãy. Thì bây giờ tôi phóng đại ra. Thì quý vị thấy là ở 14 giờ đó, thì những cái thông số này nó nằm trong cái khoảng từ 1,5 cho đến 0,5. Thì quý vị để ý đến cái thông số màu đỏ là PDOP ấy, nó ở khoảng chừng 1,5. Mà đặc biệt cái thông số màu xanh lá cây ấy, là HDOP là thông số màu hình ngang ấy, nó chỉ khoảng 0,5 thôi. Thì điều đó có nghĩa là cái kết quả khi mà chúng ta có 17 vệ tinh nó cực kỳ chính xác. Những cái thông số này rất là thấp. Và bây giờ ngược lại, chúng ta đi tìm cái nơi mà có ít vệ tinh nhất. Thì cái nơi ít vệ tinh nhất thì chúng ta là ở đây. Lúc đó là khoảng chừng 7 giờ. Thì chúng ta cũng lấy cái hình tròn để chúng ta di chuyển đến đây để chúng ta xác định ở lúc 7 giờ. Chúng ta sẽ thấy lúc này nó chỉ có 13 vệ tinh mà thôi. Thì lại quẹt sang bên trái để tìm cái giá trị của DOP. Thì phóng lớn lên thì quý vị sẽ thấy vào lúc 7 giờ. 7 giờ là ở đây nhé. Ở đây thì quý vị thấy là những cái giá trị này nó lớn hơn cái giá trị hồi nãy. Là cái đường biểu diễn màu đỏ là của PDOP nó hơn 2 rồi. Còn màu xanh lá cây á, thì nó xấp xỉ ở tới 1. Thì điều đó có cho chúng ta một cái kết luận như thế này. Là khi mà có nhiều vệ tinh á, thì độ chính xác nó cao và cái thông số DOP nó thấp. Và ngược lại, khi mà có ít vệ tinh thì cái sự chính xác nó thấp và cái thông số DOP nó cao. Thì thưa quý vị, bây giờ chúng ta sẽ bước sang một cái ứng dụng thứ hai là GPS Data. Thì trước khi nói về GPS Data thì tôi có một vài cái điều để nói về một cái vấn đề nó liên quan đến vị trí của một điểm trên trái đất. Thì thưa quý vị, tôi đã trình bày trong một cái clip ở trước, đó là clip nói về đường thẳng không phải là đường ngắn nhất. Xin mời quý vị theo dõi. Thì ở đây quý vị quan sát, quý vị có thấy những cái đường song song, nó gọi là đường vĩ tuyến. Thì tất cả những đường vĩ tuyến này song song với nhau, và những đường thẳng, đường dọc đó, thì nó đường kinh tuyến. Thì tất cả những đường kinh tuyến đều hội tụ tại Nam Cực và Bắc Cực. Thì chúng ta có hai cái đường kinh tuyến và vĩ tuyến đặc biệt. Vĩ tuyến zero đó là đường xích đạo, và kinh tuyến zero đó là cái kinh tuyến gọi là kinh tuyến gốc, là kinh tuyến đi qua thành phố Greenwich của ngoại ô thủ đô London của Anh. Thì nếu mà chúng ta cắt cái trái đất này ra và chúng ta quan sát cái hoa định hướng ở trên này, thì chúng ta sẽ biết Bắc là ở trên, Nam là ở dưới, Đông là phía bên này và Tây là phía bên này. Thì thưa quý vị, nếu mà chúng ta lấy một điểm ở trên đường xích đạo và chúng ta đi lên phía Bắc thì chúng ta sẽ có 90 độ. Và nếu mà đi xuống phía Nam thì chúng ta cũng có 90 độ thôi. Và nếu mà chúng ta lấy một điểm ở trên kinh tuyến gốc và đi ở phía Đông, chúng ta sẽ có 180 độ Đông. Về phía Tây chúng ta có 180 độ Tây. Và bây giờ nếu chúng ta có một điểm nó ở cái kinh tuyến 67 thì 67 độ Bắc nghĩa là làm sao? Thưa quý vị, 67 độ Bắc nghĩa là cái góc này. Cái góc nó đi từ cái mặt phẳng xích đạo, nó đi lên cái vĩ tuyến 67. Và nếu mà cái điểm này nó nằm trên cái kinh tuyến 35 độ Bắc, 35 độ Đông, thì có nghĩa là cái góc nó đi từ kinh tuyến gốc, nó đi sang 35 độ về phía Đông. Thì thưa quý vị, tại sao tôi nhắc với cái chuyện này? Bởi vì nó liên quan đến cái phép tính ở trong GPS data. Thì quý vị thử tưởng tượng đấy, nếu mà chúng ta lấy một cái góc nó đi từ tâm trái đất, góc đi từ tâm trái đất mà nó chiếu xuống một cái chiếu xuống đường xích đạo, thì cái góc này nó chiếu xuống một cái cung AB. Thì bây giờ nếu cùng một cái góc đó mà chúng ta chiếu ngược lên cái vĩ tuyến 67, thì quý vị đồng ý với tôi là cái cung chắn, cung CD chắc chắn nó phải nhỏ hơn là AB. Bởi vì làm sao? Vì đơn thuần là chu vi của vĩ tuyến 67 nó phải nhỏ hơn chu vi của đường xích đạo. Chúng ta tính chu vi của vĩ tuyến 67 cũng rất là dễ, 2pi nhân với cos của 67 thì nó là 16.700 km. Mà trong khi đó chu vi của đường xích đạo nó là hơn 40.000 km. Bây giờ chúng ta sẽ nói một chút xíu về tọa độ của một điểm. Ở đây tôi có một điểm A. Lat có nghĩa là vĩ độ. Ở đây vĩ độ là 48 độ 42 phút 53 giây. Và long nghĩa là kinh độ, là 9 độ 28 phút.
Thì đây là cách biểu diễn theo độ, phút và giây. Tuy nhiên chúng ta cũng có thể biểu diễn theo một cách khác. Đó là biểu diễn theo cách viết thập phân. Thì từ 48 độ 42 phút 53 giây Bắc thì nó sẽ viết thành 48 71 93 độ Bắc, cũng như tương đương với lại kinh độ 9 độ 28 thì biến thành 9,47 độ. Thì để thay đổi, để hoán chuyển từ tọa độ, từ cách viết này sang cách viết khác thì có nhiều cái phần mềm nó giúp chúng ta. Thì ở đây tôi chỉ có một cái phần mềm là FCC Go và quý vị có thể tải về dùng dễ dàng. Thì bây giờ chúng ta đánh cái vĩ độ vào đây 48, 42, 53,75, chúng ta bấm vào cái nút Convert to Decimal thì chúng ta sẽ có được cái cách biểu diễn của vĩ độ theo cách viết thập phân. Thưa quý vị, bây giờ xong rồi, bây giờ chúng ta trở về cái vấn đề của chúng ta là chúng ta sẽ dùng cái phần mềm GPS Long. Xin lỗi, GPS Data. GPS Data là thế này, lúc mà chúng ta mở lên đó, thì chúng ta sẽ có một cái màn hình. Nó sẽ có cái vĩ độ và kinh độ viết theo cái cách độ, phút và giây. Và quý vị cũng đừng quên ở đây là chúng ta có một cái la bàn. Thì cái gì tôi đã làm, tôi sẽ trình bày với quý vị. Tôi lấy cái smartphone của tôi ha, tôi rời từ đầu bàn này cho đến đầu bàn này. Và kết quả là tôi có như thế này. Tôi chờ đến khi mà tất cả những cái tín hiệu nó ổn định hết là tôi sẽ có một cái tạm gọi cái kết quả nó nằm bên này. Thì quý vị thấy ở đây kinh độ và vĩ độ nó đều thay đổi hết. Thì có nghĩa là làm sao? Nghĩa là tôi không có di chuyển từ phía Tây sang phía Đông hoàn toàn được. Nhưng mà tôi di chuyển hơi méo méo là bởi vì đơn thuần quý vị cứ quan sát đây, cái la bàn của chúng ta nó không có thẳng đứng như vậy. Thì theo như vậy nếu mà chúng tôi tính ra thì tôi đang di chuyển từ phía Tây Nam sang phía Đông Bắc. Thì nhưng mà thôi, để đơn giản vấn đề thì chúng ta chỉ quan tâm đến kinh độ mà thôi. Thì kinh độ nó đã thay đổi từ 0,65 giây sang 0,140 giây độ Đông. Thì nếu mà tính ra đó thì nó đã thay đổi được 0,07 giây. Thì 0,07 giây để tính nó là bao nhiêu thước thì chúng ta cần thiết phải hoán chuyển từ cách viết độ sang cách viết thập phân. Thì chúng ta lấy 48, 42, 53, chúng ta hoán chuyển thì chúng ta sẽ có được là 48,71 độ theo cách viết thập phân. Thì thưa quý vị, nếu mà 1 độ ở vĩ tuyến 47,71 thì chúng ta tính ra đó, chúng ta dùng cái công thức như trên bảng này thì chúng ta lấy 40.075, đó là chu vi của đường xích đạo. Chúng ta nhân với cos của cái vĩ tuyến đó và chúng ta tính bằng radian thì chúng ta sẽ ra là 73,45 km. Có nghĩa là 1 độ nó tương ứng với lại 73,45 km. Thì vậy chúng ta sẽ đặt câu hỏi là ở 0,074 thì nó tương đương với bao nhiêu? Quy tắc tam suất một cách dễ dàng chúng ta tính. Đó là tương đương với 0,00149 km. Nghĩa là bằng khoảng 1,5 mét. Cái bàn của tôi nó là 1,1 m, thì nghĩa là nó lệch đi là 40 cm. Thì thưa quý vị, chúng ta vừa nói về hai cái ứng dụng để chúng ta hiểu về cái độ chính xác và cái số vệ tinh. Bây giờ chúng ta bước sang một cái phần khác. Đó chúng ta nói về vấn đề nhiễu sóng. Thưa quý vị, chung quanh trái đất của chúng ta có một bầu khí quyển. Thì lúc mà tín hiệu của vệ tinh nó đánh từ cái cao độ 20.000 km xuống mặt đất thì nó phải đi xuyên qua cái bầu khí quyển. Thì vận tốc của sóng điện từ ở trong chân không nó là 300.000 km một giây, nó là tương đương với vận tốc ánh sáng. Nhưng mà nó là trong chân không. Nhưng mà một khi nó đi qua cái bầu khí quyển, nó dày 1.000 km thì chắc chắn nó có một sự thay đổi. Chúng ta gọi đó là sự nhiễu sóng. Thì ánh sáng nó sẽ chậm đi. Xin lỗi, vận tốc của sóng điện tử nó sẽ chậm đi. Một trường hợp thứ hai, đó là trường hợp như thế này, rất là đơn giản. Một cái xe, nó nhận một cái tín hiệu, nhưng mà cái tín hiệu này nó không đến thẳng cái xe. Nó đi xuyên qua những cái cây. Nó cũng làm thay đổi cái chất lượng của sóng. Một trường hợp khác là trong thành phố, là cái tín hiệu này nó đi xuyên qua những tòa nhà hoặc nó bị phản chiếu bởi những cái cao ốc. Thì ở đây nó cũng làm sự nhiễu khác. Và sau cùng, một cái nhiễu là có những cái cột phát sóng
nó làm thay đổi cái chất lượng của cái sóng phát từ vệ tinh. Thì tất cả những cái nhiễu sóng này nó làm cho chất lượng của tín hiệu vệ tinh nó sẽ giảm đi. Thì để cải thiện á, thì chúng ta có những cái phương thức, và ở đây chúng ta chỉ trình bày một phương thức tương đối khá phổ thông. Thì phương thức này nó như thế này. Thì vệ tinh á, nó sẽ phóng xuống cái máy nhận của chúng ta. Máy nhận của chúng ta có thể là smartphone, có thể là một cái xe hoặc là cái máy bay. Nhưng mà đồng thời nó cũng phóng xuống những cái máy nhận, đó là những cái anten. Mà những anten này nó có được trang bị những cái đồng hồ rất là chính xác. Có thể trang bị những đồng hồ nguyên tử như ở trên các vệ tinh, nó đồng bộ với nhau. Thì để cắt nghĩa rõ hơn đó, thì xin mời quý vị theo dõi như thế này. Thì cái phương pháp này nó kêu là phương pháp điều chỉnh vi-sai, Differential Correction, hoặc là GTK. Thì quý vị thử tưởng tượng là chúng ta có một cái vệ tinh ở trên trời, và dưới đất chúng ta ở đây chúng ta có một cái cột anten, hoặc là cái cột tiếp sóng, hay là cái cột nhận sóng. Thì tôi xin nhắc lại là cái cột nhận sóng này, cái cột anten này nó được trang bị rất là tối tân. Và đặc biệt quý vị đừng quên cho tôi là cái vị trí của nó được tạm gọi là cực kỳ chính xác. Tôi viết là X, Y, Z ở đây. Thì ở vào một cái thời điểm nào đó thì vệ tinh nó sẽ phóng xuống một cái tín hiệu. Và cái tín hiệu này sẽ bị nhiễu bởi cây, bởi khí quyển, bởi nhà, và bởi những cái tín hiệu nhiễu khác. Thì từ cái tín hiệu nhiễu này người ta sẽ tính được X phẩy, Y phẩy và Z phẩy. Nhưng mà đó là tín hiệu sai. Thì từ cái tín hiệu đúng sang cái tín hiệu sai mà tôi tô màu xanh đó, thì chúng ta có thể tính được cái sự sai biệt của nó. X trừ X phẩy, Y trừ Y phẩy, Z trừ Z phẩy, và chúng ta đọc thành là delta P. Thì bây giờ có một cái xe, nó nhận được một cái tín hiệu. Thì cái tín hiệu này là tín hiệu sai. Đó là tín hiệu X phẩy, Y phẩy và Z phẩy lớn. Tôi viết bằng màu xanh để cho quý vị hiểu đó là tín hiệu sai. Nhưng mà song song đó, nó cũng nhận được một cái tín hiệu là từ cái cột anten, nó gửi cái delta P đến cho cái xe. Thì với cái delta P này thì chúng ta có thể cải thiện được cái vị trí của cái xe nó chính xác hơn. Chúng ta tính, chúng ta cộng với một hệ số, cộng trừ một số là K nhân với delta P. Tại sao K? Tại quý vị đồng ý với tôi là nếu mà cái xe nó càng gần trạm phát sóng thì chắc chắn là cái độ chính xác nó sẽ tốt hơn là nó ở xa. Thì theo các nhà chuyên gia đó, thì họ phải làm sao cho họ phân bố những cái cột anten để làm sao mà cho khi mà cái xe nó di chuyển lúc nào nó cũng cách một cái cột phát sóng tối đa là 30 km. Thì chúng ta có thấy ở đây tôi tạm gọi là cái xe nó nằm trong cái hình tam giác, mà nó cách 3 cái cột phát sóng một cái khoảng cách là 30 km. Thì ở nơi mà tôi ở Pháp thì những cái cột phát sóng được phân bố như thế này. Thì quý vị thấy là nếu mà nó phân bố kiểu này thì quý vị có đi đâu đi chăng nữa, quý vị cũng sẽ nhận được những cái tín hiệu từ những cái cột phát sóng. Thì thưa quý vị, chúng ta vừa nói về cái sự chính xác, chúng ta vừa nói về cái sự cải thiện. Nhưng mà tất cả cái gì tôi trình bày cho đến bây giờ đó thì nó đều vô ích nếu chúng ta không có cái mà tôi sẽ sắp nói tới đây. Thưa quý vị, cái điều mà tôi muốn nói đây đó là thuyết tương đối của Albert Einstein. Tại sao cái thuyết tương đối nó dính dáng gì vào cái GPS? Thưa quý vị, nó dính dáng rất là nhiều. Thì thuyết tương đối đã được Einstein phát minh ra cách đây là hơn 100 năm rồi. Có hai loại, đó là thuyết tương đối hẹp và thuyết tương đối rộng. Chúng ta bắt đầu bằng thuyết tương đối hẹp. Thì quý vị thử tưởng tượng ở trên trái đất, chúng ta có một ngày đẹp trời, chúng ta phóng vào một cái phi thuyền vào vũ trụ. Nó bay với vận tốc là V. Thì cái thời gian theo thuyết tương đối hẹp, cái thời gian ở trên trái đất và thời gian ở trên phi thuyền nó không giống nhau. Cụ thể là như thế này. Giả sử chúng ta có một người ở trên trái đất, họ có cái đồng hồ như đồng hồ của tôi. Và cái người phi hành gia ở trên có phi thuyền, họ cũng có cái đồng hồ. Hai cái đồng hồ này trước khi bay, nó đồng bộ với nhau, từng 1/1000 giây một. Tuy nhiên, sau một thời gian bay thì người ta kết luận được rằng delta T nó sẽ lớn hơn delta E. Cái thời gian ở dưới đất nó sẽ dài hơn thời gian ở trên phi thuyền. Tuy nhiên, cái sự kiện này nó chỉ xảy ra khi mà V nó lớn mà thôi. Thì để hiểu về cái thuyết tương đối này thì tôi xin mời quý vị theo dõi cái công thức nó ràng buộc giữa delta T và delta E. Thì delta T bằng 1 trên căn số của 1 trừ V bình trên C bình nhân với delta E. Thì chúng ta cũng biết là C bình là cái gì tuyệt đối rồi.
C là 300.000 km một giây là vận tốc của ánh sáng, mà trong khi đó V là vận tốc của vệ tinh bao giờ cũng nhỏ hơn vận tốc của ánh sáng. Thì chúng ta cũng biết cái mẫu số nó nhỏ hơn 1 thì cái phân số nó lớn hơn 1, và suy ra là delta T bao giờ cũng lớn hơn delta E. Nhưng mà chúng ta quan trọng ở đây là chúng ta coi nó lớn hơn như thế nào, nó thay đổi như thế nào. Thì bây giờ tôi xin mời quý vị theo dõi một cái biểu đồ như thế này. Ở dưới hoành độ là tạm gọi như phần trăm vận tốc của phi thuyền so với ánh sáng. 10% thì có nghĩa là phi thuyền bay vận tốc 30.000 km một giây, nghĩa là rất là khủng khiếp. Và 70% nghĩa là nó bay 200.000 km một giây. Còn về tung độ đó là độ giãn của thời gian, nghĩa là giả sử là ở dưới trái đất là 4 thì ở trên phi thuyền chỉ là 1 mà thôi. Thì cái biểu đồ thay đổi nó như thế này. Thì quan sát thì quý vị thấy từ zero, từ gốc này cho đến khoảng chừng 60% thì chúng ta thấy là hầu như là đường thẳng, hầu như nó không thay đổi. Mà kể từ 70% nó trở đi đó thì là vận tốc thay đổi cực nhanh. Thì nếu mà các bạn nào học về toán thì quý vị cũng biết là cái tạm gọi như cái V bình phương trên C bình phương nó quyết định hết tất cả. Thì từ 70 thì chúng ta sẽ có một sự thay đổi tạm gọi là đột ngột. Thì cụ thể hơn nữa thì quý vị tưởng tượng như vậy, chúng ta có một cái phi thuyền nó bay vào không trung và một cái đồng hồ dưới trái đất. Thì trong cùng một khoảng thời gian thì cái đồng hồ nó sẽ di chuyển như thế này. Cái đồng hồ màu xanh nó sẽ chạy rất là nhanh, đồng hồ màu đỏ chạy rất chậm. Và đến khi mà delta T ở dưới đất nó chạy đến 40 giây thì ở trên kia nó mới có 10 giây thôi. Thì nó tạm gọi đây là 4 lần nhanh hơn. Thì cái chuyện này thì nhà vật lý học người Pháp Paul Langevin đã đưa ra một cái nghịch lý tạm gọi rất là lý thú như thế này. Có hai anh em sinh đôi, thì tạm gọi cái người bên trái là cái người mặc đồ phi hành gia đó, tiễn biệt người em của mình lên cái phi thuyền bay vào vũ trụ. Và sau khi bay một thời gian sau đó thì lúc mà trở về đó thì người em của mình ra đón, thì người em lúc đó trở thành một ông cụ rồi. Thì nếu mà phi thuyền nó bay trong vòng 10 năm thì trái đất nó sẽ là 40 năm nếu mà chúng ta tính tỷ lệ độ giãn là 4. Thì cái điều này nó có xảy ra hay không? Thực sự mà nói chúng ta cũng khó biết được, tại vì chúng ta chưa có đạt đến cái tạm gọi những cái vận tốc mà có thể thay đổi đến độ 4 được. Tuy nhiên, cái điều xảy ra thực sự mà nó liên quan đến GPS là như thế này. Thưa quý vị, những cái vệ tinh GPS nó bay trên đầu chúng ta đó, nó bay với vận tốc so với ánh sáng thì rất là nhỏ, nhưng mà nó là 14.000 km một giờ, có nghĩa là 4 km một giây. 4 km một giây cũng đâu phải là nhỏ đâu quý vị. Thì cái chuyện này nó cũng làm thay đổi, và cái thay đổi nó là trừ 7 microseconds một ngày. Nghĩa là thời gian nó sẽ chậm lại đi 7 microseconds một ngày trên các đồng hồ nguyên tử ở trên các vệ tinh. Mà quý vị đừng quên đó, 1 microseconds thì nó làm lệch đi 300 mét. Thì đó là thuyết tương đối hẹp. Thì sang đến thuyết tương đối rộng thì chúng ta cũng biết là trên đầu chúng ta luôn luôn có khoảng từ 20 đến 32 cái vệ tinh nó quay trên đầu để nó định vị của chúng ta. Thì những cái vệ tinh này nó bay ở cao độ là từ 20 cho đến 23.000 km. Thì ở cái cao độ đó thì sức hút của trái đất nó giảm đi. Và theo các nhà chuyên gia tính toán thì nó giảm đi chỉ còn có 1/4 thôi. Và theo cái thuyết tương đối rộng thì nó làm tạm gọi như là nó làm cái đồ nguyên tử nó chệch đi cộng 45 microseconds một ngày. Thì hồi nãy nó đi sớm 7 microseconds và bây giờ nó đi trễ hơn 45 microseconds. Thì cái cách biệt của nó là 38 microseconds một ngày. 1 microseconds tương đương với lại 300 mét. Thì 38 microseconds nó tương đương với 10 km. Thì nếu mà chúng ta không điều chỉnh thì mỗi ngày chúng ta sẽ lệch đi 10 km. Điều đó có nghĩa là nhờ vào cái thuyết tương đối của Einstein, thuyết tương đối rộng và tương đối hẹp, chúng ta mới có thể làm cho những cái ứng dụng GPS nó thực sự nó ích lợi, bằng không nó thực sự nó vô ích. Kính thưa quý vị, bây giờ chúng ta đến phần kết luận. Kết luận đầu tiên của tôi đó thì GPS quả là một phát minh tuyệt vời. Bây giờ tưởng tượng nếu mà không có GPS có lẽ là chúng ta sẽ không có đi đâu được cả.
Cái tuyệt vời thứ hai đối với tôi đó là GPS nó là một cái gì kết hợp giữa một khoa học lý thuyết có cách đây hơn 100 năm. Tôi muốn nói đến cái thuyết tương đối của Einstein. Họ kết hợp với những công nghệ hiện đại của ngày hôm nay. Đây là một cái vấn đề tuyệt vời. Và càng về sau thì cái độ chính xác nó càng lúc nó càng cao. Thì bây giờ độ chính xác nó khoảng chừng 5 mét, 10 mét. Nhưng mà về sau thì nó có thể cao hơn. Tuy nhiên, ở đây tôi xin mở ngoặc để nói một cái chuyện. Nếu mà độ chính xác càng cao thì chúng ta sẽ có một cái vấn đề cũng như là một con dao hai lưỡi vậy. Ở cái độ chính xác 5 cho đến 10 mét là người ta biết chúng ta đang ở đâu. Chúng ta đi siêu thị, chúng ta đi hớt tóc hay là chúng ta đi ăn, người ta biết được. Nhưng mà khi mà cái độ chính xác tới bậc cm, vài chục cm thì quý vị ở trong nhà, quý vị đang tắm, quý vị đang học, quý vị đang surf trên internet hoặc là quý vị đang đi ngủ, người ta biết hết. Và cái điều đó thì rõ ràng là cái cuộc sống của chúng ta nó bị theo dõi 24/24. Và tôi nghĩ là trong chúng ta không ai muốn cái chuyện đó xảy ra cả. Tuy nhiên, chúng ta hãy nhìn vào cái khía cạnh tốt của GPS. Thì trong tương lai đó, với những công nghệ người ta sẽ kết nối internet và người ta sẽ dùng vào những cái công việc mà người ta thời buổi này người ta gọi là cái cuộc cách mạng 4.0, cách mạng công nghiệp 4.0 mà tôi hy vọng tôi sẽ có dịp để tôi sẽ nói về cái vấn đề này. Thưa quý vị, chương trình nói về GPS của chúng tôi đến đây là chấm dứt. Tôi ước mong trong thời gian qua đã đem lại quý vị những kiến thức bổ ích. Xin quý vị tiếp tục ủng hộ cho kênh Khoa học và chúng ta bằng cách nhấn vào nút đăng ký và nút chuông. Còn bây giờ, chúng tôi xin kính gửi đến quý vị lời chào tạm biệt.